our sixth night of the lecture of the instructional talks, right? Fifth Saturday, huh? Our fifth night of the first week of our year-end Chán Chi. Tối nay là cái đêm thứ 5 của cái thiền tất tuần đầu của Quy Sơn Tự. So we're very happy that you're all here with us. Chúng tôi rất là vui mừng có cái vị tới để tham dự cái này. It's tonight's talk. I'd like to introduce you to Master Mazu and Master HuiHai. Nói về cái câu đối thoại giữa ngài Mã Tổ và ngài HuiHai. As most of you probably know already. Quý vị đa số chắc là biết rồi. Mazu is one of the most influential Chan patriarchs in Chinese Chan tradition. Mã Tổ là một cái vị tăng rất là nổi tiếng, rất có cái ảnh hưởng rất là lớn lao trong cái thiền tông của người Tàu. He is famous because we can't really tell his level. Nổi tiếng là tại vì không phải chúng ta thấy được cái trình độ của ngài. Okay. But he's famous because of the students that he produced, he trained. He trained so many great Chan masters, and their descendants are also very famous in a Chinese Chan culture. Ngài huấn luyện nhiều đại đệ tử rất là nổi tiếng, và ngay những cái người đệ tử của đại đệ tử của ngài đó cũng là rất là nổi tiếng trong cái truyền thống thiền tông người Tàu. And one of his famous students is HuiHai. Một cái người đệ tử nổi tiếng của ngài Mã Tổ là HuiHai. Okay. So tonight I'd like to present to you, share with you the interchange of the first meeting that occurred between Mazu and HuiHai. Tối hôm nay thì muốn chia sẻ cùng quý vị cái sự đối thoại giữa cái cuộc gặp gỡ đầu tiên của ngài HuiHai và ngài Mã Tổ. All right. And this according to Chinese tradition, theo truyền thống người thiền tông người Trung Hoa, they put a lot of emphasis on visiting the great teachers. Họ có chú trọng cái truyền thống là tham phỏng người cái thiền tri thức, meaning that back then it is there every single practitioner, cultivator was strongly encouraged to go and seek instructions from the known masters. Hồi đó những cái người mà tu hành đó, thì họ được khuyến khích tới tham phỏng những cái bậc thiền tri thức. This is a tradition that is a characteristic of the Chinese Chan that is fundamental to its strength. Cái truyền thống mà cầu tầm sư này đó, truyền thống mà nó quan trọng cho cái sự thịnh hành của cái thiền tông người Trung Hoa. Okay. And so HuiHai is one of the meditation students towards during the Tang dynasty. Cái thời đó là thời Đường, hồi Đường, ngài HuiHai là tu thiền. And so he, by tradition, he came and met with Mazu. Và ngài theo truyền thống ngài tới hỏi gặp ngài Mã Tổ. Okay. And Mazu
so this is the interchange that happened between the two of them. Đây là cái cuộc gặp gỡ đầu tiên mà người ta ghi chép lại. So Mazu asked him, hỏi, tôi hỏi rằng, chúng ở trú lại, from where have you come? Okay. So traditionally, the students need to travel long distances. Theo truyền thống đời xưa đó, họ cái phương tiện lưu thông nó được giao thông nó không có được thuận tiện, thành họ từ xa họ phải kiếm cách mà tới gặp một cái người thiền tri thức. Back then, transportation was very inefficient. You don't have a lot of good roads, and the students usually have to travel long distances in order to go and seek instructions from a known teacher. So that's why typically these teachers, when they first meet with you, they would ask where you come from. Vì vậy cái truyền thống về mấy vị tổ sư này khi mà gặp cái vị hỏi ngay thử là ông từ đâu đến, okay. But the her true is her true lại also has a double meaning as well. Còn dầu như vậy cái chữ mà hà xứ này cũng có cái ý nghĩa khác nữa. Alright, so the Master YongHua, which later was nicknamed the Great Pearl by Master Mazu himself, answered from the Yue province. Thì ngài HuiHai sau này được ngài Mã Tổ đó cho cái biệt danh gọi là Đài Châu. Thì trả lời là từ Việt Châu, Đài Vân Tự mà là tới. So I came from the Wei province, the Yue province and the great cloud monastery. I came from a Yue province, the great cloud monastery in a Yue province. Okay. So that was the answer. Họ trả lời là tôi từ cái Đài Vân Tự của cái tỉnh Việt Châu, của cái thành phố của Việt Châu. Then Mazu then asked, what were you planning to do by coming here? Thì Mã Tổ mới hỏi tiếp là mục tiêu ông tới đây là làm cái gì? Lại chữ nịnh xu hở sự. Meaning that the Chinese and you China people can help us out. What does the Chinese mean? Cái câu Tàu nghĩa là sao? Nịnh xu. The meaning of nịnh xu is什么? You have no idea. The Chinese have no idea. Come again? Any more Chinese input? No? Yeah, it says 打算求什么? Yeah. The question is, what are you hoping to achieve? It's a little bit better than planning to do. Okay. Thì cái câu hỏi là lai thứ nghĩ tu hà sự, nghĩa là tới đây đó ông mong cầu được cái gì đây? Okay. So HuiHai answered, I've come to seek the Buddha Dharma. Nên ngài HuiHai mới trả lời, tôi tới đây để cầu cái Phật pháp, lại chiếu phổ pháp. Okay. Next,
Slide number 4, tấm thứ tư. Then Mazu said, I don't have anything here. So what Buddha Dharma are you hoping to find? Thì Ngài Mã Tổ trả lời, tôi không có gì ở đây cả. Thì cầu cái Phật Pháp gì đây? Okay, and what does the Chinese mean? 自驾宝藏不顾。And so the patriarch said, Mazu patriarch said, I don't have anything here. So what do you think? What kind of Buddha Dharma do you think you can get? And you neglected your own treasury. And have run off elsewhere. What for? Ngài Mã Tổ mới trả lời là ông thì gia bảo thì không có màng, mà bỏ chạy đi ra ngoài đường kiếm cái gì đây? Okay, it basically says your own treasure. Your own family treasure, you neglect it, you ignore it, and you run off outside of the house, looking for what is it you're looking? Okay, hỏi nói là gia bảo mà không có chú ý tới, mà bỏ chạy đi kiếm cái đồ ngoài đường làm cái gì đây? And so the great pearl, the HuiHai said, what is the treasury of what is? See, the English translation misses the point. So HuiHai says, what is my treasury that I neglected? Mà HuiHai mới hỏi vậy chứ cái bảo tàng của HuiHai này là cái gì vậy? Alright. And Mazu then answered. Ngài Mã Tổ trả lời, that treasury is just who's asking me. It is complete, not lacking in the slightest. And you have full use at complete ease. Then why do you go outside, go seeking outside?
All right. Nói là cái mà đã hỏi tôi đó là cái gia bảo, cái bảo tàng. Thì ông đã có the Vietnamese don't have it. Ông có được ông biết có nó rồi, tại sao mà cứ chạy ra ngoài kiếm vậy? Okay. And upon hearing those words, Dachu HuiHai recognize his original mind, which is unobstructed by knowing and cognition. And he was so happy and very grateful to Mazu. Nghe cái này rồi, ngài HuiHai rất là vui mừng và nhận ra được cái bổn tâm của mình và rất là biết ơn ngài Mã Tổ. So right there in this interchange here, HuiHai receive great help from Mazu. Nhờ cái gặp gỡ này mà ngài HuiHai được ngài Mã Tổ dạy cái pháp đốn ngộ. So this is the Dharma of a sudden enlightenment. Để pháp đốn ngộ, thưa quý vị. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? If you have no questions, then you understand this completely. Quý vị hiểu. Không có câu hỏi là quý vị hiểu cái pháp đốn ngộ một cách tường tận rồi. Any questions? I can wait forever. I'm in no hurry. I have till 9:30. Thì còn được 45 phút nữa. I can wait. Think about it. Thì cứ thông thả mà suy nghĩ. Hey boy. Yeah? Cái vị nghĩ sao? What do you think? There's a question here. Oh my God, only 2 questions. I don't know which one to choose. Có 2 câu hỏi luôn. Không biết chọn cái nào bây giờ. I'm so excited now. People actually are listening. I mean, quý vị đang có người đang hỏi, what? It has nothing to do with this. 2 câu hỏi không có liên quan tới bài nói ngày hôm nay. It has nothing to do with this talk tonight. Tối nay nói anh sửa soạn một cái bài hay như vậy. This is such an advanced topic, and there's no question about this. Không ai hỏi gì hết. Okay, these are very poor questions, so I'm waiting for a better question. 2 câu hỏi này dở quá, thầy không muốn trả lời nữa. Come on. Just like Master Mazu, I expect you to ask better questions than this. Học trò ngài Mã Tổ hỏi câu hỏi hay, học trò của thầy hỏi câu hỏi dở. Mazu disciple asked such a good question, and my disciple asked such lousy questions. Yes, ma'am. Popping up in our So the question is, what is this about? I spent 15 minutes explaining it to you. You say, you don't get it. Okay, bỏ 15 phút giảng cái gì cái này, cái không hiểu. You don't understand anything. Cô Lan hoàn toàn không có hiểu gì hết hả? Lan sao? Chán như thế. This is, oh my God. How are you going to become HuiHai? Sao khi trở thành HuiHai bây giờ?
I'm moving to China. Chắc anh dò cái tàu á. Yeah. Tell Sinim, have any questions? You usually ask good questions. I'm putting pressure on her. What? Yeah, we warming her up tonight. Do you have any questions? You understand this? Must I do everything? This is such a beautiful thing and you guys don't get it at all. Chán dễ sợ. Okay, now I may answer these low-level questions, okay? So you want me to answer the low-level question, muốn trả lời cái câu hỏi thấp hả? Something you understand, chắc quý vị hiểu cái này. Okay, such a deflating experience, chán dễ sợ đúng không? I was so excited that I found this, and then you really you feel so bad about yourself. Cái gì đáng lý phải rất là hổ thẹn mới được. Okay, let me explain to you. Giảng cho quý vị biết. Okay, yeah. So, why did she ask where you from? Hỏi tại sao tới? Because it tells you the kind of difficulties the student had to encounter in order to get here. Hỏi quý vị từ đâu tới, ông từ đâu tới, để coi thử là cái người này đó, gặp cái khó khăn gì để mà tới đây được. Which is what? Nghĩa là sao? Which is an indicator of the sincerity of this person. Thì nó xác nhận được cái lòng thành tâm người này ra sao. Okay, people might come here, Master, I'm your devoted disciple. Where you come from? Oh, I'm your neighbor. And you never saw him before. Có người tới nói thầy con là tôn trọng, kính trọng thầy dễ sợ lắm. Yeah, one of them is our neighbor, right? Yeah, I know. And I'm your devoted. I heard so much about you. And where you from? I'm your neighbor. Và nói là con rất là kính trọng thầy, nghe danh thầy từ lâu rồi mà giờ cô từ đâu tới? Con ở láng giềng của thầy. Okay. So where you come from it denotes that is the difficulties you have to undergo. Thành ra cho cái vị hỏi là từ đâu tới để cho thấy được cái lòng thành tâm cái gì ra sao. And so this great pearl says, I came from this temple from afar. Cho nói là con từ một cái tiểu bang khác tới. Okay, một cái chùa khác từ tiểu bang khác tới. So he says, I came from a temple from far away, meaning I have a place to stay. Okay, I have a place where I cultivate. I came here for instruction. Nghĩa là sao? Nghĩa là con từ một cái chùa, có nghĩa con có cái chỗ tu rồi, mà con tới đây để được giúp đỡ về cái tu hành. Is that clear? I'm been cultivating at this temple over there pretty far, but I came here for your instructions. How to better cultivate. Thằng con có chỗ tu, con là tu cái chỗ này từ lâu rồi, mà con muốn tới đây để hỏi cho được thầy, được sư phụ dạy cách mà tu. So far so good? All right. So he says, you come here. What you have in mind? Thì ông tổ mới hỏi là tới đây ông nghĩ là ông cần cái gì? Okay, he says he basically Xu here is actually necessity. Okay, Ning is scheming or okay. Thành ra cái chữ này, cái chữ dịch ra nó không được chính xác lắm. Thì cái ý nghĩa nó là ông tới đây là ông muốn được cái thỏa mãn cái nhu cầu nào. In English, he says, when you come here, you come from your temple. Okay,
What is it, what need do you think that you want to be met, want to be satisfied? Cái nhu cầu ông là cái gì mà để mà ông khiến ông tới đây? Does it make sense? Quý vị nghe có hiểu không? This is key to cultivation. Cái này là nó cái căn bản của cái thiền, của cái tu hành. Okay? You came here because what need you want me to help satisfy. That's what it means. Thầy nói là ông tới đây đó thì ông có cái nhu cầu gì mà cần tôi giải quyết cho ông. Is it clear? If you come to see a good no advisor, a good teacher, and you say, "I'm here because I heard so much about you, and I love your temple. Your temple is so nice. I never seen a temple like this before. By the way, it looks like a church. Is this a church or something like that?" Cái vị tới mà nói con nghe danh của thầy đã lâu rồi, con rất là ngưỡng mộ thầy, con tới đây thấy chùa thầy giống như nhà thờ vậy, phải không thầy? Cái nhà thờ phải không thầy? Then what is your need? You have no need. So Mazu will say, okay, yeah, it's a church. Yeah, here's my student. He can tell you, give you the history. Okay, and goodbye. Okay. Và khi trả lời như vậy thì ông Mã Tổ sẽ nói này, đúng là cái này nhà thờ, cái câu chuyện nhà thờ nó hay dễ sợ. Quý vị nếu nói chuyện với đệ tử tôi, listen, you should talk to my disciple. He'll tell you, all about, history about this temple. Okay, I see you later. Here, you got that? These teachers, great teachers, don't have time to waste. Những cái người đại sư này đó, họ không có thời giờ phí cho quý vị đâu. That's why he comes to the point right away. What need do you want me to help satisfy? Thành Ngài không có nói quanh cái con, Ngài nói, ông có cái cần cái gì, okay, để giúp tôi giải quyết đây. Okay? In contrast, nó ngược lại. Last night I met with someone who has a huge problem. Tối hôm qua tôi gặp một cái người có vấn đề lớn lao dễ sợ. Okay? And I had to break my chanchi and go meet this person. Thầy phải bỏ cái ngồi thiền để đi gặp người ta. You know what? He's 20 minutes late. Hẹn gặp 20 phút, tới trễ 20 phút. He came and the first half hour is all BS. Nửa tiếng đầu tiên nói chuyện nói tầm bạ không. I was very unhappy about it. Okay? You come to these people because you have a need. Okay? And so that's why as soon as Mazu asks, HuiHai says, I'm looking for Buddha Dharma. I'm looking for the real Buddha Dharma. Thì bởi vậy khi mà Ngài HuiHai mới được Ngài Mã Tổ hỏi như vậy, thì Ngài trả lời ngay lập tức, con tới đây con cầu cái Phật Pháp. Meaning what? Nghĩa là sao? He feels that the Buddha Dharma he learned at his temple is not the real Buddha Dharma yet. Có nghĩa là cái Phật Pháp mà ông này học được ở chùa ông đó, trước giờ chưa phải là Phật Pháp. Can you see the eagerness and the anticipation and the pain of this monk here coming and say, I've been practicing Buddha Dharma, but I don't think I know what it is. Quý vị thấy cái lòng người ta ra sao? Con tu Phật pháp biết bao nhiêu năm rồi ở chùa con nghĩ là con chưa biết cái Phật pháp là cái gì. It's heart-wrenching for these people to commit their lives. Họ bỏ cuộc đời họ tu như vậy. And yet they realize it's not the Buddha Dharma. Và khám phá rằng cái Phật pháp mình tu thực sự không phải là Phật pháp. Think about it. So you see this desire, this guy. Okay? He says, I've been working hard, and yet what I've been learning, I've been practicing is really, I don't think it's the Buddha Dharma. Nó là tu khổ cực dễ sợ lắm. Mà con nghĩ đó, biết bao nhiêu năm rồi, con nghĩ cái pháp này không phải thực sự là cái phải chánh pháp, không phải là Phật pháp. Questions? Yes, wait for the microphone. There's a question in the back. So in Chinese original text,
great pearl said. Yeah. What is that? Great Pearl is the nickname for HuiHai. Why would they just change the... Because I made a comment earlier, but you weren't paying attention. Great Pearl is the English translation. It's a nickname that Mazu gave to HuiHai later. And he's known later as Great Pearl, the Great Pearl, not HuiHai anymore. So actually, it is an honor to be given a nickname by a great master. That's why he's more known as a Great Pearl than HuiHai. HuiHai is the name of his teacher gave him. The Great Pearl is what Mazu gave him to recognize his skills. Hỏi là Đại Châu, tại sao gọi Đại Châu mà không gọi HuiHai? HuiHai là tên của sư phụ ông cho, còn Đại Châu là tên của Mã Tổ cho, cái biệt hiệu cho Mã Tổ cho. Thành ra ông này nổi tiếng về là Đại Châu hơn là HuiHai. Tại Đại Châu là được cái biệt danh của ngài Mã Tổ cho, thành người ta muốn tôn trọng cái đó hơn là cái HuiHai. Alright. Does it help? Yeah, the English translation they a little bit more liberal than it should. So khi họ dịch người dịch tiếng Anh họ hơi lộn xộn một tí. Any other questions? So can you see this? So this is in two sentences, in two questions and answers. They come to the question right away. Thì quý vị thấy gặp nhau nổi trong hai câu thôi đó, hai câu hỏi, hai câu trả lời thôi, tới vấn đề này. They get to the point right away. Okay? He says, I'm here looking for Buddha Dharma. Tôi tới để học cái pháp. Let's ask ourselves. Okay? Yeah. Can you identify with it? Tại hỏi quý vị có hiểu được cái trình trạng này không? I know many of you have been practicing meditation and so forth for years, okay? And how often do you have a chance to go ask someone, is this the right thing? Is this what Son Chan is about? Quý vị thấy mình đã tu biết bao nhiêu năm rồi, mình làm sao có được cơ hội. Để xưa ta có Mã Tổ, ta hỏi được. Back then we have someone called Mazu, so well known throughout the country that you can come and ask questions. This day and age, who do you have? Thời buổi này có ai? Yeah, someday I'll be known as Mazu. Will be before, way after I die. Okay, Mazu is famous when he was alive. Ngài Mã Tổ tức là nổi tiếng, còn sống là nổi tiếng rồi. That's the main thing. Just like my teacher, Master YongHua is such a great Chan teacher, and it's not until after he died that a lot of people knew about him. Sự thật là vậy, cái thời mạt Pháp mình như vậy đó. Thời ngài YongHua là quý vị thiền sư giỏi dễ sợ lắm. Mà sau khi ngài chết á, như người Việt Nam mình mới biết được. Trước đó không ai biết đó. Very few people knew about it. Master YongHua when he was alive, including the Chinese people. Ngay người Tàu cũng không biết nữa. Okay. So anyway, so now I'm go to slide number 4, tới cái tấm thứ 4. Okay. Mazu replied. Ngài Mã Tổ nói, I don't have anything here. Okay. So what Buddha Dharma do you think you're gonna find? Nói tôi không có gì ở đây hết á. Thì ông nghĩ ông kiếm được cái gì đây? Why? Tại sao nói như vậy? Okay. Because it's true. Vì đó là nó sự thật. The patriarchs don't lie. Mấy ông tổ không nói láo đâu. He says, I have nothing here. It's true. Khi ông tổ nói là ở đây tôi không có cái gì hết đó. Đó là sự thật. Why does he say he has nothing here? Tại sao không có gì hết? You Chinese people, hey,
You Chinese people, why did you say there's nothing here? Okay, next Chinese people. Huh? Come on, you are Chinese, you understand Chinese, don't you? Why did you say I have nothing here? Tại sao là nói là không có gì hết? When you go to university, yes sir. There's some hand being raised back there. Yes. What is them is nothing. I have nothing. Mà tổ đã bậc đã giác ngộ rồi thì ngài đã thấy được vô sở đắc thành này. Thì ngài thật sự nói cái thấy của ngài là không có gì để đặt được, thầy nói là không có gì để mà. He says, once you understand the way of the Master Mazu's level, then you realize there's nothing that can be attained. It's nothing at all. Nó đã hiểu cái pháp rồi thì hiểu là không có gì mà bất khả đắc, cái gì đều là không hết. Everything is empty. This is the difference. When you go to university, you ask a professor, a well-known professor, about something. They says, "Oh yeah, I know." Okay, I know about this. Okay, cái vị tới một cái trường đại học nổi tiếng, cái vị hỏi người ta, một ông thầy nổi tiếng. I went to see a great monk, a very famous monk. I asked him about the Cung An. He said, "Yeah, I know about Cung An." Big mistake. See? Yeah. Thầy tôi gặp cái ông sư đó. See, remember? You were there. I asked you, what is it? What is this Gungan thing? He said, "Oh, Gungan is very wonderful. Let me tell you about it." Okay. Thì hỏi cái ông sư đó là cái công án là gì? Cái thăm ta đầu gì? Thăm đầu tôi biết chứ. Nói thao bất tuyệt. He was speaking for 20 minutes and his students said, "Hey master, time to go lecture." Ông học trò phải nói, thầy hết thì giờ thầy đừng nói nữa. You know, he has so much to tell me. Meaning what? Don't understand anything yet. Cái người mà có nhiều mà nói như có nghĩa chưa hiểu cái pháp này, chưa tu tới chỗ này. When you understand chant, you realize that there's nothing at all. Okay? Khi cái vị hiểu thiền rồi, cái vị biết không có gì để mà nói, nothing to talk about, nothing whatsoever, không có gì hết á. Okay? So what Master Mazu said is true. Thằng ngài Mã Tổ trả lời sự thật. He says, the Buddha Dharma, the what you're looking for, okay, I don't have it. Thì ngài trả lời rất là thẳng thắn, ngài nói cái mà ông kiếm đó, ông đang tìm cầu đó, tôi không có, I don't have it. So what do you think you're gonna find here? Thành ra tôi không có thì ông nghĩ tôi đâu kiếm được cái gì? It is such a beautiful answer. Câu hỏi này nó hay dễ sợ lắm. It takes some patriarch to do that. Ông tổ mới làm được như vậy thôi. What does it mean? Nghĩa là sao? This is typical of the practice. Cái này cái vị tu hành như vậy đó. Okay? In order for you to make progress, cái vị muốn tiến bộ, you need to correct your wrong understandings about what you're doing. Cái vị muốn tu, muốn hành, muốn tiến bộ, cái vị phải biết là cái vị đang làm đang cái sự hiểu biết sai lầm cái vị ở chỗ nào. The reason that the HuiHai is stuck and he is stuck in his temple for a long time because
because he has a wrong understanding. Lý do ông HuiHai mà kẹt ở chùa đó nó biết bao nhiêu năm rồi là tại vì học cái sai, hiểu cái sai. So that's what happens. What happens, there's a difference between worldly teachings and transcendental teaching. Tại nó có sự khác biệt giữa cái pháp, cái Phật pháp là pháp với thế gian pháp. Okay, the worldly teaching is that is it something to be attained. Okay, and you can build upon what you have. Cái Phật, cái thế gian pháp là quý vị phải học thêm để mà có thêm. Whereas in transcendental dharma is about undoing what's not necessary. Ngược lại, cái pháp xuất thế là cái pháp là nó bỏ những cái quý vị không cần thiết. Can you see the difference? Quý vị hiểu? Am I making myself clear? Nghe có hiểu không? When you learn the worldly things, you say, "Oh, now I know this program. I have another application. I'm using another application. I added my knowledge has increased." Cái thế gian pháp quý vị càng ngày càng biết nhiều hơn. So far so good. Is that correct? Yes or no? Huh? Worldly dharma, your knowledge increases. Yes? Thế gian pháp như vậy. Transcendental dharma, cái Phật pháp là sao? Okay. You in transcendental dharma, the teacher has to tell you which knowledge is the wrong knowledge, and you need to let go. Cái Phật pháp là quý vị, cái ông thầy quý vị phải chỉ quý vị cái pháp, cái mà quý vị cái hiểu biết, cái tri kiến việc cái nào sai lầm mà phải bỏ cái đó. One is addition, one is subtraction. Một bên là cộng thêm, một bên là trừ. I know many of you come here chant chi say, "Oh, I want to learn something new." Yes, Chinese people. Tôi biết đại số quý vị tới đây là nói tôi tham dự cái thiền thất này để tôi học thêm một cái gì đó. Okay. If you learning something else, it's called worldly knowledge. Quý vị học thêm cái gì đó ngoài là cái thế gian pháp. So far so good. It's not late to pack up and leave. You know, you still can go home and spend a very happy Christmas with your family. Don't waste time. Quý vị tới đây mà học tìm cái thế gian pháp, quý vị phí thì giờ quý vị dẫn là về nhà mà ăn Noel với gia đình còn vui vẻ hơn nhiều. You'll be a lot happier. Your wife will be a lot happier. Your husband will be a lot happier. I'll be a lot happier. So what happens here is that Mazu says, you are looking for something that doesn't exist. Thằng Ngài Mã Tổ trả lời, ông kiếm một cái này mà nó không có. Tôi không có cái đó, I don't have it. It's a shock to this person who travel a long distance, come and say, I have nothing for you. Thằng quý vị thấy không? Người Tổ ta dạy phủ phàng lắm. He's brutal. He says, after this guy came all the way from India or something, and he says, I have nothing for you. Get out of here. Okay? You see a difference between a patriarch and a low-life monk. A low-life monk says, stay here. Say, we have a lot for you. We have kimchi, we have bread, we have rice, we have, Chinese noodles and so forth. Mazu says, I have nothing for you. Get out of here. You see the difference between a patriarch and a low-life monk? Quý vị thấy rõ ràng sự khác biệt không? Giữa một cái người tổ với cái người tăng phàm phu. You see that? I proved to you right there, right here. I can't see your faces. Nó tối ở đây. Huh? Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì? Cô Lan có muốn than phiền gì không? Huh? Anyone wants to file a complaint?
Vậy ni sư dụ ta nói tới nó học hỏi nhiều lắm, bởi vì mà học hết. Tới rồi có tới đây mà đòi học là chết rồi. You come here hoping to learn something, you're wasting your time. I changed my policy. From now on, there's nothing for you to learn. Như thế này về sau không có gì để cứ học hết đó. Okay? Eat kimchi, fast, whatever, do anything. It doesn't matter. Không quan trọng gì hết. That's a second question, by the way. He says, I want to know the advantages and the benefits of fasting. After a great, profound story about Mazu and HuiHai, they want to know, what about fasting, Master? It sounds like worldly dharma to me. No answer. Trời, tao hỏi câu chuyện hay sâu xa như vậy mới đi hỏi chuyện tuyệt thực vô duyên lãng xẹt. I'm so disappointed. Yes sir. Thầy có hỏi là nếu mà có một cái người học trò khác tới hỏi một cái câu xin cầu Phật pháp như vậy, ngài Mã Tổ có thể trả lời cái câu trả lời khác với cái câu trả lời dành. He says, what if another person comes along and says and asks this question, would he give the same answer? Câu hỏi là cái người mà Mã Tổ, người khác mà tới hỏi cái ngài Mã Tổ như vậy, cùng câu hỏi như vậy, ngài Mã Tổ có trả lời khác hay không? Of course, the answer will be different. The answer varies from person to person. Cái câu trả lời người Tổ đó tùy mỗi người. It's never the same. It may even sound the same, but it's not the same for each person. Còn nói gì đi nữa, nó nghe cái giống như nữa, nhưng thực ra nó khác, mỗi người nó khác nhau hết. Each person is different. This is why the great Noah advisors, the great teachers behave. This is why you get so much out of them, because they give you an answer that's only relevant to you. Toàn cái người mà thiền trí thức á, người ta trả lời nó chỉ thích hợp cho quý vị thôi. Okay? The outsider may hear the same thing, but for you it's different. Người ta có thể nghe nó giống hoặc là nó khác, mà cái tâm quý vị là được ngài trả lời riêng. Okay? All right? And so he said, you came seeking something from me. Nói là ông tới đây muốn cắp của tôi. You try to steal from me. You try to get something out of me. Yeah, that's what he's saying. I have nothing. You came seeking something, you know. And what happened is that you don't realize you have it already. The treasure is not with me. The treasure is with you. Ngài Mã Tổ trả lời, cái bảo tàng á, nó không phải ở tôi có, mà bảo tàng là ông có, không phải của tôi. It's not mine, it's yours. Therefore, for you to seek it from me is nonsense. Nói cách khác, ông mà đi cầu cái tôi cho do cái bảo tàng tôi cho ông á, tôi không có cái chuyện làm cái chuyện không được. It's not possible for me to give anything to you because you have it already. Tại vì ông đã có sẵn rồi. Shocking again. See, another shock treatment. What's so funny about it? So the patriarch's teaching is very, very, very shocking. Thành cái ông tổ nó dạy rất là khiến người ta kinh ngạc. Okay? He says, I have nothing. You have everything. What are you doing here? Nói cái bảo tàng là của ông có, chứ không phải của tôi. The treasury is you have it already. I don't have it. You have the treasury. Why are you still coming out here and try to get it from me? Ông có sẵn cái bảo tàng người ta, sao không tới đây mà xin tôi làm cái gì nữa? So far so good. This is very chant. Cái này là cái tinh thần thiền. So HuiHai says, I have a treasure? Super lotto number? Tôi có cái bảo tàng á.
số gì đó. Việt Nam mà có tiếng gì hả? Số đầu hả? Không, số đuôi, hai cái số đề là số gì? Nhỏ này dở với sợ, Việt Nam mà không biết gì hết á. Số đề là số gì vậy? Vietnamese say they have this gamble. You guess the last two digits properly, you can win a lot of money. So every week they have a lottery with drawing, and then you guess these two last digits properly. You can also bet on top of it. Okay, and a lot of people make a lot of money or lose a lot of money. So he says, what is my treasury? Thành ra cái bảo tàng của tôi là gì? What is it I have already? Cái mà tôi có mà bảo tàng là cái gì vậy? Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Sean, you very quiet tonight. Where's your mother? Sleeping somewhere. Mazu says, it is the treasury is in the person who asked this question. Cái bảo tàng là nơi chỗ cái người hỏi. The person who asks is the treasury. Cái người mà hỏi là cái bảo tàng. Okay? It is complete with everything, okay, and lacking nothing. Nó có đầy đủ hết tất cả mà không thiếu bất cứ cái gì cả. You see, remember, HuiHai says, I've been studying Buddha Dharma, I've been practicing at my temple, but I feel that I'm still lacking something. Nhớ HuiHai nói đó, là tôi con tu đằng cái chùa của con đó, đằng Việt Châu đó, đã bao nhiêu năm rồi, con nghĩ là con còn thiếu cái gì đó, còn thiếu thốn cái gì đó. Thì ông Mã Tổ mới trả lời, ông không thiếu gì hết đấy. Mazu immediately replied, you have everything already. You lack absolutely nothing. Okay? And you actually have full use. Okay? And have a complete ease. Ông đã có đầy đủ, ông có thể sử dụng nó luôn và một cách tự tại nữa. Tại sao đi kiếm hoài vậy? Why? What are you doing seeking for it? Đã có rồi, tại sao phải đi kiếm nữa? Oh my God, you still don't get it. Thì ăn cái chuyện chơi, I'm giving up, thôi bỏ cuộc. You should have been a HuiHai. You should say, oh my God, thank you so much. Đáng lý cái gì ngay cái phần tới phần này phải nhảy cơ tưng như ngài HuiHai. Nó đúng rồi. It applies to you too. What are you doing? Not jumping up and down. I'm depressed now. Chán trường dễ sợ. I think too many people have also has no energy to be happy. This instruction here is for all of us. Cái bài dạy này cho tất cả mọi người chúng ta. Okay? We have the treasury. We own the treasury. Chúng ta có một cái bảo tàng. This treasury here is not limited by our knowledge, by our perceptions. Cái bảo tàng này nó không có bị hạn chế bởi cái tri kiến của quý vị và bởi những cái tri thức của quý vị. Even if you know meaning what, nghĩa là sao?
You may not be aware of it, but it's there. Quý vị không thấy nó được, để quý vị có sẵn rồi. You have it, even though you're not aware of it. Mà giờ quý vị không biết, không nhận nó được. You don't know about it, you don't recognize it, you still have it. That's a very important message. Mặc dù quý vị không có biết nó, không có nhận ra nó được, nhưng mà quý vị vẫn có như thường. You still have it. Is it clear? You have it already. And even though you say, how come I don't know about it? How come I don't, is it blue? Is it white? Quý vị hỏi tại sao tôi không biết cái nó màu trắng màu đen? But I have the treasury. Is it how is it? How much is it? Is it $10 million? Is it where is it my bank account? Hỏi là quý vị hỏi là cái bảo tàng đó là trị giá bao nhiêu? Ở nhà băng nào vậy? Where is my account number? Could you tell me please? Okay? It's there. Even though you don't have the account number, it's still yours. Mặc dù không biết cái nhà băng mà cái việc vẫn là nó vẫn có sở hữu của quý vị như thường. It's still your own possession. That treasury is yours. Yes, ma'am. So was Master HuiHai in some kind of state or condition in order to receive the instruction and realize? Absolutely. Unless HuiHai is sincere, unless HuiHai is respectful, Mazu would not have told him. Two minimum requirements. You have to be extremely sincere, you have to be respectful. You don't come and play games with Mazu and say, what does he know? Okay? Or, you know what? Tonight I have nothing to do. Let me walk over to my neighbor's temple and, and see what's happening here. Okay? Câu hỏi là cái điều kiện mà ngài HuiHai phải ra sao? Thầy nói cái hai điều kiện. Thứ nhất là phải cung kính, thứ nhì là phải thành tâm. Nghĩa là sao? Quý vị mà thiếu cái sự thành tâm á, với thiếu sự cung kính á, ngài Mã Tổ không thèm trả lời đâu. He will not gonna answer you. That is why it's upon you to prove to these teachers of your sincerity. Ta nói cách khác, quý vị muốn được dạy á, phải chứng minh cho cái sự thành tâm của quý vị. You don't show your sincerity. They don't have to teach you. Quý vị thiếu sự thành tâm, họ không thèm dạy quý vị đâu. Don't think that the teachers say, oh, you know what? I want to teach you. I want to teach you. I want to have you as my disciple. Đừng nghĩ mấy ông tổ này nói là tôi muốn thêm một người đệ tử nữa. I want one more monk. I want one more nun. One more disciple. Muốn thêm một người đệ tử nữa. I want to have the emperor as my disciple. Muốn được hoàng đế làm đệ tử của tôi. Certainly not loud students. Những cái đứa nó ồn ào, they don't want it. Yeah, you understand? Okay, so what happens is what is not is lost nowadays. Đây là cái sự mà đây là cái gia tài mình nó bị mất rồi. In Buddhism nowadays, the students feel as if I have so many temples. Thời buổi này đó, người Phật tử ta nói là cái thành phố tôi nó có ít nhất cả 100 cái chùa luôn. I have at least 100 temples in my town. Okay, I can choose to go one temple or the next, and I don't have. If they don't treat me right, I'm not coming back. Tôi tới cái chùa này mà họ không tử tế với tôi đó, thì tôi không trở lại nữa. And you happen so you go to Mazu's temple, quý vị tới cái chùa ngài Mã Tổ, and you say, you know, what have you got for me? Nó nói là cái thái độ nó, Mã Tổ, ông có gì ông dạy tôi đây? You know what's gonna happen? Nothing. Mazu, hello, would you like some tea? Huh? Hey, how old is your boy? Huh? Yeah.
So he's going to talk to you about anything but the Buddha Dharma. Họ lịch sự nói chuyện cái vị thôi, chứ họ không dạy cái vị đâu. They're not going to teach you anything. So far, so good. And then, so you have to prove your sincerity, thành cái phải chứng tỏ cái lòng thành tâm của mình. And then, furthermore, you have to be extremely respectful of the teachings. Cái là cái thành tâm, the sincerity is that you really yearning to learn. Thành tâm chứng minh cái vị muốn học. No one's going to teach you unless you really want to learn. Cái vị muốn học thì không muốn học thì dạy làm cái gì, right? It's not like something you give it away because you have one more disciple, one more check, one more donation. Không phải nó dạy ở đây cái vị thêm một người đệ tử, thêm một cái sự cúng dường nữa. Remember, he says, even if you give him a check of let's say $10, what does Mazu feel? How much did he have? I have nothing. Remember? I have zero. Cái vị đưa cúng ông Mã Tổ một cái sách biết bao nhiêu tiền đó, hỏi ông có bao nhiêu, ông này tôi không có gì hết đó. See, he still has zero. Doesn't matter what you give him. A church? Why, your church is so nice. Okay, how many churches do you have? I have zero churches. Nói cái chùa thầy đẹp quá, thầy có bao nhiêu cái chùa như vậy? So I went to that's another reminds me of the story. I met with that famous monk, okay? And he says, big temple. I came to the temple. Thầy nhớ là lúc thầy qua bên cái nước kia đó, tới thăm ông sư nổi tiếng lắm. Cái chùa ông lớn. I went to his building. I said, oh my God, this is so big. It's about 10 times bigger than our WMT. Ít nhất the parking is 10 times bigger than ours. No country, please. But yeah. The parking lot is 10 times bigger than our city of roast meat. Okay? And they have at least 10,000 people standing there and chanting, Nam-mô A Mi Tho Pho. No, I cannot speak the language. Okay? And so I sat down, I said, oh, thank you so much for meeting with me. Thầy ngồi xuống đây, người ta giới thiệu, nói mình tới, cảm ơn thầy đã bỏ thời giờ. He says, oh, you know what? I'm sorry. I have my real temple is in another city which is much bigger than this. And my face turned so green. Thầy cảm ơn sư đã cho con thì giờ nói chuyện với con. Ông nói không có đâu ông ơi, thầy đừng hiểu lầm tôi nha. Thiệt ra cái chùa chính của tôi là cái chùa thành phố khác, nó to khoảng gấp trăm cái chùa này nữa. Nên mặt thầy nó xanh thèm, thôi nước nó chảy ra, my mouth, my jaw drop open and say, oh my God, can you have so much money? And Mazu, what he says? I have zero temple. Mã Tổ nó tôi không có chùa gì hết. Do you get it? Huh? And anyway, so after Mazu explained to HuiHai that he has the treasury already, you should stop looking outside. Ngài Mã Tổ mới dạy là HuiHai Đại Châu là cái kho tàng ông đã có sẵn rồi, mà tại sao ông không có lo giữ gìn nó mà lo chạy ra ngoài kiếm hoài? You have so much already. Why are you still seeking from me, from others? And with that, HuiHai, because of his sincerity with respect, okay? Tại vì ngài HuiHai đó là cái tâm rất là cung kính cái lời dạy. What happened is that if your mind is not respectful, you will not take the instruction seriously. Cái tâm quý vị mà thiếu lòng cung kính đó, không ai dạy cái vị, tại vì dạy cái vị không có hiểu, phí thì giờ. What happens if your mind is not respectful? No one will teach you because it's a waste of time, waste of saliva. Đừng có tưởng đâu.
Don't think that you are entitled to instruction. Đừng có nghĩ quý vị được người ta phải dạy quý vị đâu. It's not such a thing. You have to earn it. Để xứng đáng mới được dạy. All right? And because of the instructions, okay, HuiHai says, no one in my entire life, all my teachers have been telling me to go seek the real Buddha Dharma. Thì Ngài HuiHai mới giật mình, nó nói cả đời tôi đó, tất cả những cái người thiền tri thức tôi gặp đều nói ông phải đi kiếm một cái ông thầy giỏi để mà học hỏi người ta. He's been taught you need to go find a teacher and learn from that teacher. And Mazu is the first teacher who says, stop it. You don't need to seek. You have it already. Mà Ngài Mã Tổ là người duy nhất trong cuộc đời mà ông HuiHai này mà nói Ngài rằng là ông không cần đi kiếm mà ông có sẵn có rồi. Cultivate your garden, cultivate your own treasury. Ông có sẵn rồi. Stop looking outside. And with that, HuiHai became awakened. Nhờ cái đó mà ngài HuiHai được thức tỉnh. And he stayed with Mazu for 6 years to serve him. Và ngài HuiHai mới ở lại với ngài Mã Tổ 6 năm trời, làm việc cho Mã Tổ. To work for him 6 years. To serve him. The exact wording is that he served Mazu for 6 years. Thành ngài HuiHai ở lại với ngài Mã Tổ 6 năm trời để mà phục vụ cho ngài Mã Tổ. Questions? Ai thắc mắc gì không? He volunteered to stay with Mazu for 6 years. Rồi đó là tình nguyện ở lại với Mã Tổ 6 năm trời. Mazu never asked him to stay. I assure you, Mazu never asked him. Ngài Mã Tổ không có hỏi ở lại đâu. Okay? It's HuiHai who says, I would like to stay here and work for you for 6 years, for you. Thành đến cái người này á, người HuiHai mới nói là con xin phép thầy cho con ở lại đây để con ở lại đây với thầy. So what happened is that HuiHai stayed with Mazu for 6 years and worked for him for 6 years. And ngài HuiHai nhờ cái này đó, nó biết là học được bài học nào rồi mới ở lại với ngài Mã Tổ 6 năm trời. Later, he found out that his own teacher, who gave him the name HuiHai, was getting old and he needed help. So he asked for permission from Mazu to go back to his temple to serve his master. Rồi sau này á, thì ngài HuiHai mới nghe sư phụ, ân sư của mình á, là già rồi mà cần được giúp đỡ, cần được người chăm sóc, thầy mới xin phép ngài Mã Tổ đó xin trở về lại chùa để lo cho thầy của mình. Okay, so he came back to his temple, nó trở về lại chùa mình. Okay, and his teacher is very old, thầy già rồi. And so what did he do? He was a physical attendant to his teacher until his teacher died. Và về lại cái chùa mình đó, và chăm sóc cho ông thầy mình, làm tôi tớ cho ông thầy mình, cho khi ông thầy mình chết rồi. He's an enlightened master serving a unenlightened teacher. Một người đã đắc đạo rồi, đã đắc giác ngộ rồi, trở về phục vụ cho ông thầy mình là một người sư phàm phu. That's the kind of monk HuiHai, Ta Chu HuiHai was. Đó là cái người tu hành như ngài HuiHai, Đại Châu HuiHai như vậy đó. That's why he's very famous. Là cái người nó nổi tiếng vì vậy đó. He's famous for his virtues. Nổi tiếng vì cái đức của cái người học trò. The virtues of a student, of a monk. Cái đức của một cái người sư, người học trò. And while he came back and he basically did menial work. Cả ngày he cleansed đi chùi cho ông sư mình. I remember one of my students, he says, I'm wiping the bathroom floor, so you better wear some slippers. You don't wear slippers, I don't clean the bathroom floor anymore.
Học trò thầy nói tôi là chùi cái sàn phòng tắm, mà quý vị không có mang dép nữa, tôi không có chùi sàn tắm để nó hôi cho ông thầy ông điên luôn. So my disciple says, you don't wear slippers into the bathroom. I refuse to clean the bathroom so that Master will go crazy. Thank you. Cảm ơn. Yes, sir. Okay. Yeah. So you can tell the difference between an enlightened disciple and unenlightened disciple. Rõ ràng cái đứa học trò mà nó đắc giác ngộ, cái đứa học trò nó chưa đắc giác ngộ, nó rõ ràng như vậy. It's how clear it is. HuiHai basically has a clean after his teacher. Okay. Là phải ông sư già này đi làm tầm bậy là ông HuiHai đi chùi. Okay. He did that. And then when he has some liberal time, sau khi mà có một tí thì giờ rồi đó, okay, have some slack time, he wrote a treatise on cultivation. Sau này HuiHai khi có rảnh thì giờ rồi, ông sư phụ mà ngủ gật rồi đó, thì là lén biên một cái bài luận về tu hành. Okay, he wrote something, a shastra on the sudden enlightenment, nói về cái bài luận án về cái đốn ngộ, sudden enlightenment. Okay, he kept it for himself, giấu, didn't give to anyone. He gave to his nephew. His nephew heard about it. Rồi cái thằng cháu đó, okay, nó thấy được. What did he do? The nephew says, I don't understand a thing, không hiểu gì hết. He read it and said, what is he talking about? Ông nói gì kỳ dữ vậy? So what did he do? Hey! Yeah? No respect, no instruction for you tonight. Thiếu cung kính, không có dạy. Keep making noises, boy. It's okay. Yeah? And so the nephew brought it to Mazu. Thì cái ông thằng cháu đó mới đem cái bài luận án đưa tới ngài Mã Tổ. Come here, boy, come. And Mazu took a look. Thằng ngài Mã Tổ đọc cái bài luận án. The great pearl. There's a great pearl in that temple. Mới nói là ở cái chùa đó có một cái viên ngọc Đại Châu. He says there's a great pearl at that temple, and that's how HuiHai got the nickname of Great Pearl. Nhờ như vậy ngài HuiHai mới được cái tên, cái biệt danh là Đại Châu vậy đó. And later he's known as the Great Pearl. Sau mới được gọi là Đại Châu. All right, that's the story behind this. Okay. And we've been discussing his writing the last 2 nights. Maybe next week we continue. Mình 2 đêm vừa qua mình bàn về cái bài luận án của cái ông HuiHai này. Tomorrow night for advertising, Venerable Deho will speak to us about cultivation. Tối ngày mai mời quý vị tới nghe sư cô Đại Hư Thái Xu. Deho is Korean for Thái Xu. Okay, the great illusion, the great emptiness. And she'll be talking to us. Okay. Hoặc là mấy ni sư, we can invite the other nuns as well. Mời mấy sư cô nói pháp luôn. Okay. You could come with your question, quý vị tới hỏi. But don't ask for the Buddha Dharma. Đừng có đòi Phật pháp. We should be better prepared. Don't ask for Buddha Dharma. Đừng có đòi Phật pháp nghe chưa? Please. Not after tonight. Tối nay từ đây sau quý vị không được hỏi về Phật pháp nữa. Okay. All right. Any final questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. Lots of questions tonight. Thầy, thiền sư HuiHai mà khi mà đã đắc giác ngộ rồi đi chăm sóc cái thầy của mình, cái độ giác ngộ thấp hơn như vậy có làm tổn phước của cái vị thầy của mình không? Next. I have one more question here before we end it.
The question he has is that he's enlightened. What is he doing? Being a physical, attending to his mortal teacher. Isn't he harming his teacher? Is he? Có không? Of course not. Đương nhiên không rồi. He would never do that to his teacher. Đương nhiên không bao giờ làm chuyện đó. Of course, if he asked for permission from Mazu, Mazu said, no, you can't do that. If he were harmful to his unenlightened teacher. Nếu mà thiệt sự mà ông lo cho thầy ông như vậy, mà hại cho thầy ông thì đã không được phép rồi, đã không làm rồi. Okay, so don't have to worry about that. So the answer is no. Trả lời được không? All right. Remember, these enlightened beings, they operate at a different mode than we do. Những cái người mà giác ngộ rồi, ta làm việc của họ, quý vị cũng hiểu được. It appears to doesn't make sense to you. Actually, it's very, very good thing to do. Dầu quý vị nhìn ở ngoài, nó không có lý, nó vô lý dễ sợ, mà chính cái việc làm họ rất có lý. Okay, it's for us mortals, so we have no business judging them. Cái người phàm phu như chúng ta đó, không nên phán xét những cái của họ. Okay, good question. Câu hỏi rất là thông minh. Okay, this is what happens. Ordinary people like to comment, oh, you know, I agree, I disagree, this is right, this is wrong. You don't even recognize your own treasury. What are you doing judging others right and wrong? Cái vì không có khả năng mà dám nhìn người ta nói là tôi cái này đúng, người này sai. That's stupidity. They say, you know, I receive a email from someone from Vietnam says, this monk here, this famous monk, Vietnamese monk here, is criticizing my teacher. My teacher was HuiHai, the supreme teacher, HuiHai. And he says, how can a low-level monk with no wisdom criticize my great teacher? Thầy có cái người gửi cái email nói là có một cái người sư tên là thích gì đó, mà dám chỉ trích cái bà thượng sư, vô thượng sư Thanh Hải. Sao mà có người thầy mà thiếu trí huệ như vậy? Okay. My answer is that if that monk is enlightened, it's none of my business. If he's not enlightened, it's none of my business either. Hãy trả lời thôi. Nếu mà ông sư đó mà chỉ trích người ta là cái chuyện mà ông là giác ngộ rồi thì cái đó chuyện của ông và chuyện của thầy. Ông chưa giác ngộ cũng là chuyện của ông và chuyện của thầy. What are you doing? Send me an email for? You're wasting my time. Okay? I have nothing to add to you, like Mazu says. Bất trước Mã Tổ nói, không có gì mà thêm cho ông hết. Đừng gửi email cho tôi. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? When you learn about these stories, when you realize that Ta Chu after HuiHai has been certified by Mazu as to be enlightened, okay, then he's a different kind of circle spheres that we don't understand. Thành ra một khi quý vị để ý cái chuyện đó, khi mà nghe cái chuyện người ta mà người ta liệt vào cái hàng là giác đắc đạo rồi, cái vị không nên đụng người ta, nó phiền lắm. Only idiots would make comments and say this monk is bad, that nun is bad. Only idiots would do that. Những cái người dốt mới nói là cái người này là người sư này giỏi, người này là sư này sai, người sư này là đúng. Stupidity. Okay. And finally, there's a question here. Final question. Tối nay còn có câu hỏi nữa. When you recite a sutra but I need to have names. Okay, in the future, I need to have names because it helps denote your sincerity and your level of respect. Trong tương lai mà cái vị hỏi là phải để cái tên với là pháp danh như thế, để coi cái lòng thành tâm với cái sự cung kính cái vị tới chừng nào. Okay, don't say you Hận Su or something like that. I know it's not you.
Đừng có nói quý vị là thầy gì hằng gì đó thầy cũng biết nữa. Ok. Khi mà ta tụng kinh với tâm phiền não và tán loạn, về khi hồi hướng có lời lạc gì không? He says, when I recite sutra, when we recite sutra with a mind that is afflicted and scattered, and then you transfer the merit and virtue of that, is there any merit? The answer is yes. Next question. Trả lời là có. Not very good blessing, but yes, there's some. Mặc dù cái tâm phiền não nhưng để quý vị hồi hướng, người ta vẫn có phước như thường. They still have blessings. Okay. Otherwise, you have no chance. We have no chance in our practice. Nếu mà quý vị hồi hướng mà tâm phiền não tu mà tâm phiền não như vậy, mà hồi hướng người ta không có phước thì quý vị lại chết, quý vị không thể nào tiến bộ được. Okay? Even though you are afflicted, even though you're scattered, even though you're sleepy, even though you're stupid, and you recite the sutra and cultivate, you give it away, your merit and virtue, you're still creating a lot of blessings. Cái vẫn tạo nhiều phước. It's okay. So stop criticizing people who are afflicted, who are scattered. Thầy không nên chỉ trích người ta phiền não, không nên chỉ trích người ta bị tán loạn. Okay? You should be encouraging them to transfer more merit and virtue with their cultivation. Ngược lại, mình nên khuyến khích người ta hồi hướng nhiều hơn nữa, tu nhiều hơn nữa để mà hồi hướng nhiều hơn nữa. Okay? Encourage them to cultivate more, and then transfer the merit and virtue more. All right? Does it help? Any other questions? Ai có thắc mắc gì không? If not, we stop here tonight. Thank you all. Ngừng lại ở đây.